Truyền rằng 500 năm trước, thầy trò Đường Tăng từ Đông Thổ Đại Đường đến Tây Thiên Thỉnh Kinh. Trên đường thì trải qua 9981 kiếp nạn, diệt yêu trừ ma, phổ độ chúng sinh. Ngộ Không được phong làm đấu chiến thắng Phật, lúc này đã quy y ngã Phật. Nhiều năm sau, đấu chiến thắng Phật ngày nào đã chán ngán với cảnh giết chóc. Cái gọi là phổ độ chúng sinh, hàng yêu phục ma, chỉ là dùng sát nghiệp lấn áp chiêu hàng tam giới. Thiên đình ngày nào đã không còn là thiên đình của năm đó. Ngộ Không từ bỏ Phật vị, trở về Hoa Hỏa Sơn, một lòng cầu tiêu diêu tự tại. Thế nhưng trời không chiều đường người, thiên đình cử thiên binh thiên tướng, đứng đầu là Hiển Thánh Nhị Lang Chân Quân, anh Liêm Dương Tiễn của chúng ta đó, và tứ đại thiên vương mang quân thảo phạt. Ngộ Không một mình nghênh chiến. Đại chiến nổ ra, Dương Tiễn và Ngộ Không đại chiến 500 hiệp, bất phân thắng bại. Tứ đại thiên vương không phải ngồi không, nhìn chằm chằm vào sơ hở mà áp chế Đại Thánh. Dương Tiễn dùng phủ chém một búa, Đại Thánh tránh được, nhưng một hòn núi phía sau thì bị tách thành hai nửa. Tức giận vì trận chiến không công bằng, Đại Thánh hóa thành chim bay đi, để lại lời nói: có giỏi thì cùng ta vào núi đánh nhau. Dương Tiễn chỉ hừ lạnh một tiếng rồi hóa thành chim cắt đuổi theo Đại Thánh. Bất ngờ lúc này, chiếc vòng kim cô tưởng chừng đã được tháo ra từ 500 năm trước lại xuất hiện, khiến Đại Thánh pháp lực hỗn loạn, đầu chón mắt hoa. Dương Tiễn nhân cơ hội này ra một đòn toàn lực, khiến đất rung núi chuyển, và đó là truyền thuyết về Tề Thiên Đại Thánh Tôn Ngộ Không. Giờ đây, trên đỉnh núi Hoa Hỏa Sơn chỉ còn lại một tảng đá được xem là chân thân của Ngài. Tuy nhiên, Tề Thiên Đại Thánh bất tử bất diệt, linh hồn chia thành lục căn, ẩn nấp khắp nơi, chờ đợi kẻ được chọn là Thiên Mệnh Hầu đến lấy. Ngày lục căn quay về một khối là ngày mà Đại Thánh tái sinh. Chương 1: Hỏa chiếu hắc vân. Chuyện kể rằng mùa đông đã mãn, tuyết xuân vừa lên. Tam Tạng nhìn xung quanh không thấy xóm thôn. Đi được một đoạn xa xa thì thấy có bóng hình cao lớn, bèn hỏi: Ngộ Không, ngươi coi đó có phải là nhà giàu chăng? Đại Thánh trả lời rằng: một là đình chùa, hai là đình miễu. Vậy thì thầy ráng vào đó mà nghỉ, mà chúng ta lại đi. Tam Tạng thấy vậy thì rất là mừng, giục long mã đi đến. Chùa này bản vàng chữ ngọc, tên tự Quan Âm Thiền Viện. Trong chùa sư sãi rất đông, nghe thấy có khách từ đại đường đến cũng vui vẻ đón. Trụ trì tên là Kim Trì Tưởng Lão, thọ 270 tuổi. Kim Trì thấy Đường Tăng tướng mạo đường hoàng, nghĩ rằng là một vị lớn đến từ phương xa, ắt có mang theo trên người bảo vật, nên ngỏ ý muốn nhìn xem. Tam Tạng khiêm tốn mà rằng: đường xá xa xôi, không mang theo vật báu. Ngộ Không tính tình háo thắng: vật báu không có, nhưng thầy ta có chiếc cà sa đẹp mắt lắm. Cả chùa sư sãi cười ồ lên. Đại Thánh giận lắm hỏi: các ngươi cười cái chi? Một sư nói rằng: trưởng lão có điều không biết, thầy ta có 12 rương áo cà sa, tồn hơn 100 chiếc, chiếc nào chiếc nấy vải quý, tơ gấm, thêu chữ vàng nạm ngọc, có chiếc nào mà không quý chứ? Tuy nhiên, sau khi Ngộ Không nhìn qua rương áo cà sa thì bảo: mấy cái này mà là cái gì, vứt hết đi. Đây mới là áo cà sa quý của sư phụ ta. Lúc này chiếc áo cà sa được lộ ra, mở giấy ra thì thấy hào quang chói mắt, hơi ánh sáng nhà. Thầy nào cũng thất kinh, gãi đầu le lưỡi, nhất là Kim Trì trưởng lão, muốn lấy được mà thôi. Lúc này Kim Trì trưởng lão tay cầm áo cà sa, miệng lẩm bẩm khóc lóc, mắt đã mờ, nhìn không rõ. Lúc này Tam Tạng mới nói rằng: chắc là trời đã tối cho nên sư nhìn không rõ, hay là chúng ta đốt đèn lên, như vậy ngắm sẽ dễ dàng hơn. Kim Trì trưởng lão lấy một cái lý do rất là ngôn nghê: trời thì tối, đốt đèn lên, mắt mờ nhìn không rõ. Phải chi mà thầy rộng lượng cho tôi mượn xem hết đêm nay thì tôi cảm ơn dữ lắm. Tam Tạng nghe nói như vậy á thì thất kinh và mới quay trở lại trách Tôn Hành Giả là cũng tại nhà ngươi hết. Tôn Hành Giả mới nói là không hề chi, có gì đâu mà sợ, cho ông cứ mượn đi. Nói rồi lấy áo trao cho Sải Già. Lúc này thì Kim Trì trưởng lão rất là vui mừng. Hai thầy trò sau khi mà ăn cơm nước đầy đủ thì quay trở lại phòng và đi ngủ. Đêm đó Kim Trì trưởng lão ôm gói áo mà khóc, nước mắt dầm về. Thì các sư các sãi trong chùa hỏi là tại sao mà thầy lại khóc. Kim Trì nói là vì ta coi không có đặng cái áo cà sa này. Các sư sãi thì thưa: thì áo trong gói xong không mở ra mà coi, khóc làm chi, có gì đâu mà không đặng. Kim Trì lại nói là coi một lát thì cũng như không, ta năm nay 270 tuổi rồi, cà sa mấy tủ, xét lại mấy trăm cái áo thì không bằng một cái này. Nếu mà mặc đặng một ngày á thì chết cũng nhắm mắt. Lúc này thì có một cái hòa thượng nhỏ tên là Quảng Trí ló ra và nói rằng: nếu mà thầy muốn bận cái này luôn á thì cũng đâu có gì đâu mà khó. Hai thầy trò họ ngày đi đêm mệt, tối ngủ ly bì, phá cửa phòng vào cắt cổ đi cho rảnh. Vậy là chúng ta được áo cà sa truyền tử lưu tôn. Kim Trì nghe cái chuyện độc ác như vậy không những là không cản lại các bạn, mà còn nói là cái kế đó hay lắm, đem dao búa lại ra cho mau. Có một tiểu sa di khác tên là Quảng Mu thì đứng ra can.
đó là cái ấy không khéo. Mình làm mưu hại nó thì phải giữ thế mới xong. Mặt trắng á, thì dễ xử lắm, nhưng mà anh Mặt Long thì chưa chắc là xử được đâu, nó hại mình như chơi. Xin dân kế này, chất củi đổ dầu thiêu họ, họ tưởng là cháy chùa, mình khỏi mất thường nhân mạng. Kim Trì lúc này thì lại càng tấm tắc khen hay, cho nên là đêm đó thì tất cả các sư các sãi ở trong chùa thì chất củi xung quanh phòng ngủ của Tôn Ngộ Không và Tam Tạng. Tôn Ngộ Không thì lúc này không có ngủ các bạn, và nghe được động tĩnh thì ra phía bên ngoài hóa thành một chú tiểu và hỏi mọi người đang làm cái gì đó. Thì sau khi mà nghe được nguồn cơn hậu quả thì Tôn Ngộ Không chẳng những là không có đi ngăn cản mà còn cười cười. Lúc này thì xuất hồn và lên thiên đình, mượn Quảng Vục Thiên Vương cái lồng tránh lửa. Lúc mà lửa đốt cháy lên á thì ụp cái lồng chính lửa lại ở chỗ Tam Tạng ngủ mà thôi. Còn chỗ khác á, chẳng những là Ngộ Không không có dập lửa mà còn thổi gió để cho lửa cháy lan ra khắp nơi. Mấy sư sãi trong chùa á thì lúc này đâu có chạy khỏi, bởi vì thế lửa rất là lớn rồi, người chết người chạy. Kim Trì trưởng lão á thì cứ nghĩ là tiếc cái áo cho nên là quay trở lại phòng chỗ đựng cái áo cà sa quý để tìm. Nhưng mà lúc này thì chợt nhận ra là cái áo đã biến mất. Thì ra là ở trên núi Hắc Phong này còn có một cái con yêu quái là một con Hắc Hùng Tinh. Con này sau khi thấy chùa bị cháy ở chỗ Quan Âm Thiền Viện á, thì tới cũng có ý đồ tốt thôi. Nó cũng tới định dập lửa. Nhưng mà sau khi nhìn thấy ở trong phòng có cái áo cà sa quý báu á, thì nó cũng đi rồi nó chuồn đi luôn. Kim Trì trưởng lão không tìm được áo cà sa, mà sư sãi trong chùa thì chết gần hết, cho nên là rất là hổ thẹn, không còn mặt mũi nào cho nên đập đầu tự giận. Còn trong phiên bản phim năm 1986 á, thì Kim Trì sau khi mà quay trở lại phòng á, thì bị một cái cây xà nhà đang cháy và đè xuống và chết tươi. Cho nên là giữa hai cái phiên bản này thì nó không có tương thích, nhưng mà kết quả cuối cùng thì Kim Trì vẫn là chết. Mà ở trong Black Myth Wukong đó thì Lăng Hư Tử cùng với Kim Trì trưởng lão là hai cái người mà được hồi sinh từ cái phép thuật của Hắc Hùng Tinh. Tuy nhiên là cái phép này vẫn chưa hoàn thiện, cho nên là hồi sinh ra thì cũng không phải là con người mà là yêu quái. Kim Trì trưởng lão á, thì vẫn giữ được cái nét mặt của ngày xưa, nhưng cái vấn đề là đầu thì rất là to, mắt thì lại nhắm, rất là nhiều đường vân đen ở trên đầu, giống như là một cái người đã đập đầu tự vận. Còn Lăng Hư Tử mà cái phiên bản Black Myth Wukong này thì có tới 2 con Lăng Hư Tử lần các bạn nha. Một con Lăng Hư Tử á thì sau khi hồi sinh lại trở thành yêu quái, thì lúc trước nó cũng là yêu quái thôi, nhưng mà bị hồi sinh ở trên thân xác của rất là nhiều những con sói khác, thì nó cảm thấy cái cuộc sống này nó không có ý nghĩa cho nên đã treo cổ tự giận. Còn con Lăng Hư Tử sói trắng ở trong cái phiên bản Black Myth Wukong nó là một con sói khác và được Hắc Hùng Tinh phong cho cái chức là Lăng Hư Tử. Cho nên là Lăng Hư Tử ở trong Black Myth Wukong nó đã không còn là chỉ một cái con yêu quái hay là tên cụ thể, mà nó giống như là một cái chức danh nhiều hơn. Sau khi mà Thiên Mệnh Hầu của chúng ta đánh bại toàn bộ những cái con boss ở trong này, thì sẽ có một cái vấn đề xảy ra là trong cái chương 1 này còn có một cái con, đó là Bạch Y Tu Sĩ hay là Bạch Y Tú Sĩ. Thì Bạch Y Tú Sĩ này á có một cái điểm rất là đặc biệt các bạn, là hai cái con yêu quái là Kim Trì trưởng lão và Lăng Hư Tử thì được hồi sinh với một cái hình hài gọi là có rất là nhiều khuyết điểm, cho nên là vẫn chưa được cái hình hài giống như mà trước khi chết. Trong khi đó thì Bạch Y Tú Sĩ thì lại rất là hoàn thiện, và có một cái câu nói mà Bạch Y Tú Sĩ giữ lại tới bây giờ vẫn còn rất là nhiều cái ẩn ý ở trong đó. Là Bạch Y Tú Sĩ có nói một cái câu, đó là ta đơn thuần chỉ là tai mắt cho đại ca, ta chỉ vờ trung thành với con gấu, là một tên gác cửa theo lệnh của nó mà thôi. Như vậy thì Bạch Y Tú Sĩ này hành động theo một vị đại ca nào đó mà chẳng hề coi Hắc Phong Đại Dương có một tí trọng lượng nào. Như vậy thì cái vị đại ca này là ai chúng ta vẫn chưa hiểu được. Chương 2, phong khởi hoàng hôn. Ở trong nguyên tác của Tây Du Ký thì thời xưa có một cái nước gọi là Tư Cấp Lý ở Hỏa Diệm Sơn, ngay chỗ mặt trời lặn, cho nên còn gọi là thiên tận đầu, tức là chóp núi nơi tận cùng của bầu trời. Nơi này quanh năm khí nóng hung người, mỗi khi mặt trời lặn xuống vùng biển ở phía Tây, sức nóng khủng khiếp của nó khiến nước biển sôi lên sùng sục, tạo ra một âm thanh khó chịu khiến toàn bộ trẻ con trong nước Tư Cấp Lý đều khóc thét vì sợ hãi. Thế là người dân Tư Cấp Lý có lệ cứ đến cuối ngày thì lại kéo nhau lên tường thành đánh trống, thổi tù và để át đi tiếng nước biển sôi. Ở trong Black Myth Wukong á, thì nước Tư Cấp Lý này có khí hậu nóng nực các bạn, nhiều gió và cát, nhưng lại có rất nhiều mỏ vàng, cũng giống như trong nguyên tác. Cứ tới cuối ngày thì mặt trời lặn, nước biển lại sôi. Đức Phật đã ban cho nước này một cái chiến trống tên là Lạc Nhật, dùng cái tiếng trống này để át đi
tiếng nước biển sôi. Vì lẽ đó mà thần dân của nước Tư Cấp Lý rất là tôn kính Phật giáo, dùng vàng của họ để xây dựng chùa chiền, từ đó đổi tên nước còn gọi là Kim Phật Quốc. Sau khi mà Phật giáo phát triển rất là lâu thì phát triển tới một cấp độ cực thịnh, người dân ở trong đó tin tưởng vào Phật giáo nhiều hơn là tin tưởng vào quốc vương. Lúc này thì quyền lực của Phật giáo lấn át dần quyền lực của quốc vương, cho nên là quốc vương của nước Tư Cấp Lý mới ra luật phá bỏ chùa chiền, đuổi các nhà sư đi, rồi đổi tên nước thành Lưu Sa Quốc. Không lâu sau thì cái sự kiện này xảy ra thì Lưu Sa Quốc bỗng gặp một cái tai nạn. Ở đâu xuất hiện một con trùng khổng lồ gọi là phù bản, và sinh vật này vừa to vừa hung tợn, lớp vỏ lại cứng hơn đá, nó mặc sức tàn phá vương quốc. Cái con phù bản này cứ mỗi khi mà buổi chiều người dân bắt buộc phải đánh trống lạc nhật, sau khi mà nó nghe tiếng trống thì ngay lập tức thức tỉnh, và ở dưới cát sẽ trồi lên tiếp tục phá phách tàn phá thôn làng, gặp người liền giết. Mọi người thấy phù bản rất là hung hăng, mà ở trên đầu còn đeo một chiếc đầu Phật bằng đá, cho nên nghĩ là tại vì quốc vương đã khinh nhờn Đức Phật đập phá chùa chiền, cho nên là quốc gia mới gặp phải báo ứng. Tới một ngày thì có một vị đạo sĩ tóc vàng xuất hiện với cái tuyệt kỹ ra muội thần phong, một thân bản lĩnh, thì cái vị này đã đánh đuổi được cái con trùng khổng lồ này. Quốc vương rất là vui mừng, cho nên là phong vị này làm Hoàng Phong Quốc sư. Hắn ở lại quốc gia này vài năm trước khi chuyển đến Hoàng Phong lĩnh làm yêu vương. Ở trong game thì sau khi trốn khỏi núi Tiểu Tu Di, Hoàng Phong quay trở lại vương quốc Lưu Sa để làm quốc sư. Từ đó thì mọi việc từ lớn cho tới nhỏ, quốc vương đều nhất nhất nghe theo lời của Hoàng Phong quái. Thậm chí là ông ta còn ban hành kính thử lệnh, một cái lệnh đó là bắt người dân ở trong nước là phải tôn kính và tôn sùng loài chuột. Quốc vương của Lưu Sa Quốc thì có 3 người con trai. Sa Đại Lang nổi tiếng là một dũng tướng. Anh này thì rất là được vua cha và thần dân tôn sùng, giống như là anh hùng cho nên là sau khi mà xuất hiện cái vị Hoàng Phong Quốc sư này thì gần như là chiếm hết tất cả quyền lực. Cho nên là lúc này Đại Vương Tử liên kết với các đại thần để can gián với quốc vương, nhưng mà mấy cái vị đại thần này thì đều bị quốc vương lôi ra chém đầu. Trong khi đó thì Đại Vương Tử thì không kiềm chế được, hất đổ bàn tiệc trong ngày lễ sinh nhật của Hoàng Phong. Quốc vương ngay lập tức tống anh ta vào ngục và thông báo rằng Đại Vương Tử đã mắc bệnh điên. Tam Vương Tử thì là người thông minh, đọc rộng biết nhiều, rất sùng kính đạo Phật. Chứng kiến phụ vương u mê như thế thì anh ta chán nản và bỏ đi. Còn lại một người con thứ, Nhị Vương Tử. Người này thì bình sinh, cơ thể tráng kiện, có bản lĩnh võ nghệ, nhưng mà đầu óc thì ngô nghê. Về dũng thì cũng không bằng anh cả, về trí thì không bằng em út. Cho nên là vị Nhị Vương Tử này làm đứa con mà quốc vương ít quan tâm tới nhất. Nhưng mà sau khi hai người kia, một người bị tống vào ngục, một người bỏ đi, thì chỉ còn duy nhất anh này là vẫn còn trung thành và ủng hộ quốc vương mà thôi. Bây giờ thì lại nói về Đại Vương Tử. Một ngày nọ thì anh không thấy bóng dáng tên lính nào, cho nên là trốn ra khỏi ngục. Sau khi mà đi ra đường phố thì Đại Vương Tử mới kinh hãi khi mà nhìn thấy khắp nơi tất cả đều là chuột, không hề có bóng dáng của một thần dân nào. Chạy vào trong cung thì bắt gặp một con chuột già có chất giọng rất là giống phụ vương. Đại Vương Tử cho rằng đây là yêu thuật lừa gạt của Hoàng Phong, giận dữ cầm kiếm xông vào định chém con chuột già. Không ngờ khi liếc nhìn vào gương, anh ta nhận ra chính mình cũng trở thành một con chuột lớn. Như vậy là toàn bộ người dân ở trong nước Lưu Sa đều đã biến thành chuột. Ở trong bối cảnh của trò chơi thì sau khi mà tới Lưu Sa Quốc thì người chơi sẽ gặp một cái nhân vật là Hoàng Bào Viên Ngoại, mỗi con lợn mặc áo vàng. Cũng sẽ nghe nó kể rằng nó vừa ăn vài con chuột cho đỡ đói, nhưng thấy vị của chúng nó rất giống thịt mừng người. Như vậy thì các bạn cũng thấy là nếu mà cái con Hoàng Bào Viên Ngoại này là một cái con thiện nó ăn mà lại nói giống thịt người thì chắc là nó cũng ăn thịt người rồi thì nó mới biết, đúng không? Còn về phần Tam Vương Tử thì gặp ở chapter 3, cho nên là các bạn sẽ gặp anh ấy ở phần sau nha. Như vậy là sau khi hỗ trợ và làm nhiệm vụ với cái con đó là Hoàng Bào Viên Ngoại thì chúng ta sẽ quay trở lại quá khứ. Lúc này chúng ta sẽ quay trở lại Lưu Sa Quốc về thời kỳ vẫn còn cái trống lạc nhật, và là cái thời điểm mà Hoàng Phong Quái mới xuất hiện mà thôi. Ở chỗ này thì Hoàng Phong Quái có nói với Thiên Mệnh Hầu là mặc dù nó có bản lĩnh Tam Muội Thần Phong, nhưng mà ngọn gió này thì cũng không đối phó được với phụ bản, vì ở trên người phụ bản có bảo vật nào đó chống lại cái thuật pháp này của nó. Cho nên là Thiên Mệnh Hầu cùng với Hoàng Phong sau khi kết hợp giết được cái con trùng phụ bản này thì lúc này thì Thiên Mệnh Hầu của chúng ta mới nhặt được cái viên Định Phong Châu. Và trong nguyên tác thì viên Định Phong Châu này là bảo vật của Linh Cát Bồ Tát giao cho Tề Thiên Đại Thánh dùng để áp chế cái con chuột tinh ở trên núi Hoàng Phong.
Cái con chuột tinh này ở trong nguyên tác nó cũng có một cái danh hiệu rất là khủng khiếp các bạn, được gọi là Hoàng Phong Đại Thánh. Các bạn cũng biết là pháp lực của nó rất là ghê gớm, tới Tề Thiên Đại Thánh mà cũng không làm gì được, thậm chí là còn bị gió nó thổi mù mắt. Nếu mà không nhờ Già Lam Bồ Tát chữa mắt cho thì chắc có lẽ là mù luôn rồi các bạn, hỏa nhãn kim tinh mà còn chịu không nổi. Như vậy là ở trong Black Myth Wukong thì tất cả những cái hình ảnh mà chúng ta đều có thể thấy, từ quốc vương cho tới đại hoàng tử hay là nhị hoàng tử đều biến thành con chuột. Trước đây vốn dĩ là một quốc gia rất là phồn thịnh và tươi vui, nhưng mà bởi vì những cái lựa chọn sai lầm của mình, sự đố kỵ và lòng ganh ghét đã đưa họ tới một cái kết thúc là cả một quốc gia tan hoang. Toàn bộ người dân thì biến thành chuột, trở thành yêu quái trong mắt chúng nhân. Chương 3, Dạ Sinh Bạch Lộ. Thì nói tới chương 3 này, nhân vật của chúng ta sẽ được đưa tới Tiểu Lôi Âm. Thì cái map Tiểu Lôi Âm này ở trong cốt truyện của Tây Du Ký là cái map kiếp nạn thứ 53, bị nạn Tiểu Lôi Âm. Ở trong Tiểu Lôi Âm á, thì có một cái người tên là Hoàng Mi Lão Phật, hay là Hoàng Mi Lão Quái, hay là Hoàng Mi Đại Vương, vốn là một tiểu đồng có cái lông mày màu vàng các bạn, và giữ khánh cho Phật Di Lặc. Nhân lúc Phật Di Lặc đi dự hội thì tên này lấy cắp bảo bối và thành lập ra Tiểu Lôi Âm tự, tự xưng là Hoàng Mi Lão Phật. Khi Đường Tăng vào chùa Lôi Âm á, thì Hoàng Mi đã đóng giả làm Phật tổ để lừa và bắt giữ Đường Tăng. Yêu quái này thì chỉ muốn thành Phật nên mới làm khó dễ 4 thầy trò Đường Tăng mà thôi. Trong cái trận giao chiến đầu tiên của Hoàng Mi Lão Phật với lại Tôn Ngộ Không á, thì Tôn Ngộ Không đã bị nhốt vào trong cái não bạc vàng. Cái bảo pháp này thì ngay cả gậy Như Ý thì cũng không thể nào phá vỡ được. Ở trong đó mà lâu á thì có thể sẽ tan chảy thành nước, cho nên là trong khi mà bên trong tối ôm, nóng nực đến nỗi mồ hôi vã ra như tắm, xô phải đẩy trái không có thoát ra được, thì Tôn Ngộ Không mới phải triệu hồi Kim Cang Long cùng với những cái vị khác ở trên thiên đình xuống, thì triệu hồi tới 2-3 lần nữa các bạn. Cho nên là mới có cái chuyện là một đống gần như là thần tiên xuống để hỗ trợ Tôn Ngộ Không để thoát ra khỏi cái này thôi. Các bạn nếu muốn tìm hiểu kỹ hơn thì các bạn đọc cái kiếp nạn thứ 53, bị nạn của Tiểu Lôi Âm ha. Cái chương truyện này sẽ là một cái chương truyện nó khá là hay. Thì sau cùng á, Kim Cang Long mới dùng sừng đục được một cái lỗ rất là nhỏ ở trên cái não bạc vàng này thôi, và Ngộ Không biến cái cây gậy Như Ý của mình thành một cái mũi khoan một cái lỗ cực kỳ nhỏ ở trên sừng của Kim Cang Long, sau đó hóa phép thành một làn khói nhập vào đó thì mới thoát ra được. Nhưng cuối cùng á, sau khi thoát ra khỏi não bạc vàng thì tánh Ngộ Không rất là nóng tính, cho nên là đập từ phía ngoài, và không biết lý do vì sao đập ở phía trong thì nó không có bị vỡ, nhưng mà cái não bạc vàng này đập ở phía ngoài thì nó bị vỡ, cho nên là toàn bộ yêu quái ở trong đó bị đánh động. Lúc này thì con Hoàng Mi Lão Phật này nó mới xuất hiện và sử dụng một cái túi gọi là túi hậu thiên. Cái pháp bảo này có thể thâu tóm vạn vật, hút cả trời đất, không gì chống lại được. Sau cùng thì Ngộ Không phải nhờ tới Phật Di Lặc các bạn, thì chỉ điểm dẫn cái con yêu quái này tới cánh đồng dưa hấu. Mà lúc đó thì Ngộ Không có nói nếu như mà dẫn dụ nó mà nó không tới thì phải làm sao, thì Phật Di Lặc mới viết vào trong lòng bàn tay của Ngộ Không một cái chữ cấm, và sau khi mà đưa bàn tay cái chữ cấm này về phía cái con Hoàng Mi Lão Phật này thì nó mới chạy theo ra tới cánh đồng dưa hấu. Lúc này thì Phật Di Lặc giả làm người trồng dưa, còn Ngộ Không thì biến thành trái dưa. Biết bản tính của Hoàng Mi rất là thích ăn dưa hấu, cho nên là mới bày ra cái kế này. Thì sau đó Hoàng Mi ăn cái trái dưa hấu ở trong đó có cái hạt là do Ngộ Không biến thành, thì Ngộ Không mới đánh phá ở trong bụng của Hoàng Mi, làm cho con Hoàng Mi này nó sợ gần chết, cho nên là mới nhờ Phật Di Lặc là kêu Ngộ Không đi ra đi, bởi vì nó xin tha rồi. Thì như các bạn cũng thấy là ở trong cái cốt truyện của Tây Du Ký á, thì Hoàng Mi vốn là một đứa trẻ có bản tính ngốc nghếch rồi các bạn, nên thường xuyên làm ra những cái việc khôi hài. Chứ thực chất thì Hoàng Mi có đạo hạnh tu hành rất là cao, và chỉ muốn thay thế Đường Tăng lập một cái đội thỉnh kinh riêng để được trường sinh bất lão tu thành chính quả thôi. Nhưng mà ở trong Black Myth Wukong thì Hoàng Mi lại là một cái vị mà thuộc dạng có lòng tham rất là lớn và sát niệm rất là nặng. Bản thân Hoàng Mi các bạn thì tin là con người sinh ra bản thân tính bổn là ác, cho nên phần nào tâm ma chính là phần hiện hữu rõ ràng nhất của một con người. Cho nên Hoàng Mi mới dùng cái túi hậu thiên này để biến thiên mệnh hầu của chúng ta trở thành con xích khao mã hầu, tức là gần như là biến thành một cái nhân vật ác hơn, coi như đó là cái phần tâm ma của thiên mệnh hầu ha. Sau khi mà thiên mệnh hầu đánh bại Hoàng Mi Quái thì Hoàng Mi Quái chạy ra ngoài hồ băng
nói sẽ dùng lục căn của Tôn Ngộ Không một lần nữa rồi lao đầu xuống dưới hồ nước. Lúc này thì Phật Di Lặc xuất hiện nói rằng Hoàng Mi sở hữu một trong lục căn của Đại Thánh nên đã dùng nó để biến túi hậu thiên thành bảo vật có khả năng đoạt hồn phách và thần tiên lẫn yêu quái. Vì cái sự sơ hở này của Phật Di Lặc mà khiến Bát Giới tức giận và đánh vào đầu Phật. Phật Di Lặc cho biết là có thể dùng cần câu để câu được con cá vàng 10 đuôi ở dưới hồ, cũng chính là căn khí của Ngộ Không. Có lẽ là vì vậy mà nó đánh bại được Quy Tướng Quân, bởi vì cái căn khí này nó quá là mạnh. Rồi, như vậy là các bạn cũng đã nắm sơ được cái cốt truyện ở trong cái chương 3 này. Thì ở trong cái cốt truyện của chương 3 này thì phải nói là có một cái dàn quái vật rất là khổng lồ các bạn, nhiều lắm, đông quá trời đông luôn. Cho nên là mình sẽ chỉ kể tới những cái con quái vật mà có cái tạo hình ấn tượng cũng như là có những cái lo ở phía sau nó thôi. Còn những cái con quái vật khác thì chúng ta có thể tạm thời bỏ qua ha. Các bạn có thể xem những cái kênh phân tích khác để nó rõ ràng hơn, bởi vì kể ra trong này thì nó sẽ rất là dài. Đầu tiên thì chúng ta sẽ nói về Kim Cang Long đi. Thì lúc nãy mình cũng đã nói rồi, cái vị Kim Cang Long ở trong cốt truyện thì là một trong nhị thập bát tú, tức là 28 cái vì sao ở trên trời ấy các bạn. Thì Kim Cang Long giao chiến với người chơi thì cũng không phải là bởi vì muốn đánh nhau với lại Thiên Mệnh Hầu đâu các bạn, mà bởi vì Hoàng Mi lão quái thì có một cái pháp bảo quá là lợi hại đi, cho nên là đã thay đổi tính tình của Kim Cang Long. Cốt truyện của Black Myth Wukong thì có một cái phân đoạn đó là Kim Cang Long nói chuyện với một vị nào đó mà bị nhốt ở trong não bạc vàng, và cái não bạc vàng này là cái phiên bản đã được chỉnh sửa lại. Tức là ngày trước thì Tôn Ngộ Không đã đánh vỡ cái não bạc vàng rồi, nhưng mà Phật Di Lặc đã dùng pháp lực để sửa lại ha. Và tiếp tục ở trong Black Myth Wukong thì lại bị Hoàng Mi quái ăn cắp nữa, nhưng mà lần này thì chỉ dùng để nhốt một người thôi. Và sau khi mà đánh bại Kim Cang Long ở trong cái đoạn này thì Kim Cang Long va vào trong cái não bạc vàng và cái này nó bị mở ra. Ở trong đó thì chính là hình ảnh của Trư Bát Giới. Thì lúc này Tôn Ngộ Không của chúng ta sẽ còn gặp hai con quái nữa, một con là Vô Lượng Bức và một con là Bất Bạch. Lý do vì sao mình gọi nó là Bất Bạch thì một lát nữa mình sẽ giải thích sau. Nó sẽ có một cái lo liên quan trong cái này ha. Thì ở trong cốt truyện á thì cái con Vô Lượng Bức này nó có khả năng đó là đóng băng mọi thứ các bạn, pháp lực rất là cao cường. Còn cái con Bất Bạch này á thì cách đánh của nó cũng thường thường, không có gì quá nổi trội, cho nên là sau khi các bạn tham gia game thì chúng ta sẽ trải nghiệm sau. Và trong quá trình mà chúng ta đi tìm Hoàng Mi á thì ở trong cái cốt truyện của tựa game này chúng ta sẽ còn gặp lại cái nhân vật ở chương 2, đó là con hồ ly cùng với chàng thư sinh. Thì lúc này hồ ly đã chết rồi, chỉ còn linh hồn thôi, muốn nhập vào trong Thiên Mệnh Hầu để hóa thân một lần nữa đến Tiểu Lôi Âm Tự tìm lại gã thư sinh ngày xưa, hỏi cho ra lẽ. Khi đến nơi á, thì phát hiện là vị thư sinh ngày xưa đã trở thành một cái hòa thượng già tụng kinh tụng Phật, và cái vị này có tên là Bất Không. Trở lại với cái cốt truyện của game, đến lúc cuối cùng sau khi chúng ta đánh bại toàn bộ những cái vị tướng ở dưới trướng Hoàng Mi, gặp được Hoàng Mi và tiêu diệt, thì Phật Di Lặc cho biết là có thể mượn cái bồ cào của Trư Bát Giới biến thành cái cần câu và để câu lên con cá 10 đuôi này, cũng là căn khí của Ngộ Không. Có lẽ vì vậy mà hành trình của Thiên Mệnh Nhân trong cái 3 chương này thì cái chương 3 này là một trong những cái chương mà nó có cốt truyện đồ sộ nhất. Có nhiều bạn hỏi mình là tại sao lại không làm những cái video phân tích về cái việc là những cái đoạn cutscene phim hoạt hình ở cuối mỗi một cái chapter, thì mình sẽ không làm ở trong những cái chuỗi video này bởi vì rất là nhiều kênh làm rồi. Thì lúc đó mình sẽ làm một cái video để chúng ta cùng phân tích giáo lý và cái sự gửi gắm của đạo ở trong những cái đoạn cuối này mà nhà phát hành Game Science đã muốn truyền tải cho chúng ta. Vậy là bây giờ mình sẽ tổng hợp lại những cái lore mà mình tìm hiểu được và cũng đưa ra cái giả thuyết của mình thôi. Tiếp tục giống như những cái video trước. Các bạn còn nhớ con hoàng bào viên ngoại là con thứ nhất. Con thứ hai là cái con bạch y tú sĩ. Thì sau khi mà đánh bại hoàng bào viên ngoại thì con viên ngoại này nó có nói với người chơi là đại ca dặn ta đợi ở đây, cho đến lúc thích hợp thì kiểm tra sức mạnh của Thiên Mệnh Hầu. Như vậy là chúng ta đã thấy 3 lần nhắc lại vị đại ca này. Và các bạn biết là mình đang nghĩ tới cái gì không? Đó là 7 con vật ở trong Mai Sơn Thất Quái. Ở trong Tây Du Ký thì chỉ có 6 anh em Mai Sơn thôi các bạn, như ở trong bản Phong Thần thì có Mai Sơn Thất Quái nha. Thì trong Mai Sơn Thất Quái sẽ bao gồm những cái nhân vật sau. Thứ nhất là Viên Hầu, là một con khỉ trắng tu luyện thành tinh. Cái thứ hai là Trư Tử Chân, là một con lợn lòi tu luyện thành tinh. Con thứ ba là Dương Hiển, là một con dê trắng cũng là tu luyện thành tinh ha. Thường Hạo là một con rắn, Ngô Long là một con rết, Đại Lễ là một con sói và Kim Đại Thăng là một con trâu. Như vậy thì kể cả bạch y tú sĩ, mình lại nghĩ tới cái nhân vật ở đây đó là Thường Hạo, một trong Mai Sơn Thất Quái. Còn Trư Tử Chân
thì lại rất là giống với hoàng bào viên ngoại. Vậy là từ những cái loa của nhân vật này thôi thì mình cũng đã đoán được cái vị đại ca ở trong miệng của những cái con quái này là ai. Thì chắc chắn là anh Liêm Dương Tiễn của chúng ta rồi. Mai Sơn Thất Quái hay là Mai Sơn Lục Quái ở trong này là được Vân Lệnh Nhị Lang Thần đến đây để thử tài Thiên Mệnh Hầu. Và nếu như mà không đáp ứng được sức mạnh, có thể kế thừa sức mạnh của Đại Thánh á, thì chắc chắn là nhân vật chính của chúng ta sẽ oẳn. Còn nếu mà đáp ứng được á, thì sẽ vượt qua những cái thử thách này. Đến với cái true ending cuối cùng là lấy trở lại lục căn của Đại Thánh và trở thành một vị Tề Thiên Đại Thánh đời tiếp theo. Còn một cái lo còn lại lúc nãy mà mình đã nói với các bạn vì sao mà mình lại có dịch là bất bạch và bất không. Thì Đường Tăng có thu 3 đệ tử các bạn là Ngộ Không, Ngộ Năng và Ngộ Tịnh. Trong đó thì có một con Bạch Long Mã nữa đúng không? Thì Hoàng My có thể là sẽ thu thập những cái vị có tên ngược lại với Kim Thường Tử cũng là Đường Tăng để có thể gọi là đối lập á, một cái bộ mặt đối lập mà tựa game này muốn đưa vào, đó là bất không, bất năng, bất tịnh hoặc là bất bạch. Thì như cái này là một cái lo mình nghĩ rất là hay, và không biết là các bạn nghĩ là những cái lo mà mình tìm thấy và mình đưa ra phân tích thì nó có đúng hay không? Để lại dưới phần bình luận để mình có thể làm được những cái video tiếp theo nhé. Chứ cày YouTube bằng bát nước vua công này nó rất là mệt, xem tới xem lui. Thật sự là không được chơi game, rất là tức các bạn. Rồi, cảm ơn các bạn đã xem video. Bye bye và hẹn gặp lại trong những video sau.